Chiến hạm Anh dương pháo đẩy lùi 5 xuồng cao tốc của Iran. Khi chúng định bắt tàu chở dầu Anh tại eo biển Hormuz, tàu dầu Anh đã bị nhóm xuồng cao tốc có vũ trang của Iran bao vây và chỉ được giải nguy khi có sự can thiệp của chiến hạm Anh. Ngày 10 tháng 7, tàu chở dầu British Heritage của Anh đã bị 5 xuồng cao tốc có trang bị vũ khí của Hải quân vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran bao vây tại eo biển Hormuz. Theo Reuters, 5 xuồng có vũ trang thuộc về lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran đã cố gắng bắt tàu dầu British Heritage khi tàu này đang di chuyển ở vịnh Ba Tư và chuẩn bị qua eo biển Hormuz. 5 xuồng của Iran đã yêu cầu tàu dầu Anh chấm dứt đi vào các vùng biển của Iran. Đồng thời các xuồng này di chuyển xung quanh tàu dầu và tìm cách làm tàu phải thay đổi hướng đi. Reuters thậm chí còn cho biết đã có những nỗ lực của xuồng cao tốc nhằm áp sát tàu dầu của Anh. Sự việc chỉ chấm dứt khi chiến hạm HMS Montrose của Hải quân Hoàng gia Anh xuất hiện. Tàu HMS Montrose đang làm nhiệm vụ hộ tống các tàu chở dầu của nước này tại eo Hormuz và vịnh Oman. Chiến hạm Montrose đã phát đi các cảnh báo thông qua radio với các xuồng cao tốc nhưng không được đáp lại. Chỉ đến khi tàu HMS Montrose tháo bạt phủ và chĩa khẩu pháo 30mm trên bom về phía các xuồng cao tốc của Iran, các xuồng này mới chịu rời đi, theo thông tin từ đài CNN. Một quan chức của Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết đã có máy bay trinh sát của Mỹ từ trên cao ghi lại toàn bộ hình ảnh sự việc này. Ngay sau đó, Lầu Năm Góc phát đi cảnh báo về việc Iran đang cố gắng đe dọa đến an ninh hàng hải tại vùng biển quốc tế này. Thủy quân lục chiến Anh hôm 4 tháng 7 bắt siêu tàu chở dầu MT Grace 1 của Iran ngoài khơi vùng lãnh thổ hải ngoại Gibraltar với cáo buộc tàu Grace 1 chuyển dầu thô tới nhà máy lọc dầu tại Syria, quốc gia đang chịu lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu, EU. Iran coi vụ bắt tàu là hành động không khác gì cướp biển và khẳng định tàu của họ đang chở dầu thô tới cảng Basra của Iraq. Iran đồng thời triệu đại sứ Anh để phản đối. Tehran đe dọa sẽ trả đũa bằng cách bắt tàu dầu Anh, khiến Anh triển khai chiến hạm hộ tống tàu dầu để răn đe. Trước đó trong ngày 10 tháng 7, Tổng thống Iran Hassan Rouhani cảnh báo rằng Anh sẽ thấy hậu quả sau vụ bắt tàu dầu MT Grace 1. Tổng thống Rouhani lên tiếng chế nhạo việc Anh quyết định cử tàu chiến hải quân hộ tống tàu chở dầu và cho rằng chính các hành động gây hấn của London trước đó mới đe dọa tới an toàn hàng hải trong khu vực. Các ông giờ đây tuyệt vọng tới mức phải triển khai cả khinh hạm để tháp tùng một tàu chở dầu di chuyển trong khu vực. Điều đó là vì các ông quá sợ hãi, Tổng thống Rouhani phát biểu hôm 10 tháng 7. Trong một diễn biến khác, tướng Hải quân Mỹ Joseph Dunford, người cũng đang nắm giữ vị trí tướng Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân trong cuộc chiến Yemen cũng lên tiếng hôm 10 tháng 7 về việc Washington đang nỗ lực tổ chức một liên minh hải quân, không quân nhằm đảm bảo an ninh hàng hải ở khu vực eo biển Hormuz và Bab al-Mandab. Hiện tại chỉ có Ả Rập Saudi và Anh hoan nghênh ý tưởng này. Các lực lượng của NATO đang tìm cách từ chối khéo lời kêu gọi của Mỹ. Gần nhất, Bộ trưởng Ngoại giao Na Uy, một thành viên của NATO, bà Ine Eriksen-Svei cho biết Oslo đã nhận được lời đề nghị của Mỹ, nhưng họ sẽ phải cân nhắc rất kỹ lưỡng và dựa vào những diễn biến mới của khu vực. Mỹ ra mặt cảnh báo đanh thép. Bộ Quốc phòng Mỹ cảnh báo Iran sẽ phải hứng chịu sự đáp trả của cộng đồng quốc tế nếu còn đe dọa đến tự do hàng hải tại khu vực. Bất cứ mối đe dọa nào đối với tự do hàng hải ở eo biển Hormuz và các tuyến đường thủy quốc tế khác quanh bờ biển Iran đều sẽ phải hứng chịu sự đáp trả của cộng đồng quốc tế. Tuyên bố trên được Lầu Năm Góc đưa ra sau khi giới truyền thông đồng loạt đưa tin về việc Hải quân Iran cố gắng vây bắt một tàu chở dầu của Anh ở eo biển Hormuz. Nền kinh tế thế giới phụ thuộc vào các tuyến đường thương mại tự do, tất cả các quốc gia đều có trách nhiệm bảo vệ và gìn giữ nền tảng cho sự thịnh vượng toàn cầu này, phát ngôn viên Bộ Tư lệnh Trung ương Mỹ, CENTCOM, Đại úy Hải quân Bin Urban cho biết.